Xin chào tất cả anh chị em nhà mình đang theo dõi kênh của Khanh. Bây giờ Khanh sẽ giới thiệu cho cả nhà một siêu phẩm của năm 2022 mà rất là nhiều anh chị em quan tâm. Đó là chiếc xe Hyundai Tucson. Cái chiếc xe mới vừa ra mắt vào ngày 27 tây và đã cập bến đại lý. Trong video này Khanh sẽ chia sẻ cho nhà mình những cái gì hay, những cái gì chưa hay trên cái chiếc xe Tucson 2022 này. Một cái nhìn gọi là sơ bộ thôi. Rồi, video chi tiết mời quý khách hàng theo dõi nha. Anh chị em đang theo dõi video của Khanh chưa nhấn nút đăng ký, vui làm cho Khanh xin một nút đăng ký để luôn nhận những video mới nhất. Nhà mình ủng hộ Khanh những chiếc khẩu trang của Huỳnh Gia có chuẩn lọc 0.3 micromet có thể mua tại link Lazada trong phần mô tả. Và mình mua đúng link giúp dùm Khanh sẽ nhận được hàng chính hãng, không bị hàng giả. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết xem cái chiếc Hyundai Tucson này có những chức năng gì hay. Và cụ thể giá bán của chiếc Hyundai Tucson Khanh để trên màn hình, nhà mình theo dõi giúp dùm Khanh. Thì giá bán nó sẽ thay đổi theo từng thời điểm. Nhà mình cập nhật giúp dùm Khanh qua số điện thoại 0788 555 444. Khanh sẽ cập nhật giá bán khuyến mãi theo từng thời điểm để cho nhà mình có thể đem chiếc xe về với chi phí rẻ nhất và nhận được nhiều quà tặng nhất. Hiện tại đang có chương trình ưu đãi thuế trước bạ của chính phủ, thành ra cái chiếc xe này chỉ đóng có 5% thuế trước bạ thôi. Rồi một cái nhận diện đầu tiên đó là cái phần tổng quan đầu xe. Lưới tản nhiệt cũng giống như phần đèn đã được thay đổi. Và cái cụm đèn nó đã được đưa xuống dưới. Đây là cái phiên bản tiêu chuẩn, cái phiên bản rẻ tiền nhất của xe Tucson. Nhưng nhà mình thấy nó cũng đẹp đúng không ạ? Đâu có gì xấu không? Rồi, những cái tính năng nổi bật trên cái xe Tucson và tất cả các xe phiên bản khác đều có, đó là tính năng đề nổ từ xa. Đây, giới thiệu cho cả nhà mình cái chìa khóa của xe Hyundai Tucson đây. Và để đề nổ từ xa mình sẽ bấm lóc cửa, đè giữ chữ hold. Chiếc xe đã được đề nổ lên. Đối với những anh chị đang sử dụng cái xe Tucson phiên bản cũ, có mua tại đại lý của Khanh, muốn nâng lên tính năng đề nổ từ xa này thì hoàn toàn có thể làm được. Tính năng đề nổ từ xa thì nó là sự khởi đầu của chiếc xe Ascent, sau đó tới Santa Fe và kế đó là chiếc xe Tucson. Một tính năng rất là hay, hữu hiệu dành cho thị trường Việt Nam mà Khanh cảm thấy là rất là chuẩn luôn đó. Tại vì ở đậu với trời chưa nắng này, mà nếu anh chị em mình là để xe trong cái trời nắng thì nhiệt độ trong xe nó lên gần 60 độ. Mà khi mà lên gần 60 độ như vậy mình lên xe rất là dễ sốc nhiệt, rất là khó chịu. Rồi mình đề nổ từ xa thì lúc đó máy lạnh nó đã kích hoạt lên. Một cái mà Khanh muốn chia sẻ nữa với nhà mình thì đối với cái phần cụm đèn, tùy theo phiên bản, đây là cái phiên bản tiêu chuẩn thành ra nó là đèn halogen. Thì đối với Khanh rất là thích cái đèn halogen này. Tại sao mà Khanh thích? Bởi vì Khanh sẽ cá nhân hóa cái đèn halogen này rất là dễ. Nó sẽ thành đèn laser để cái ánh sáng nó dài hơn, rộng hơn và đi ban đêm bám đường tốt hơn so với cái ánh đèn LED của phiên bản cao. Đối với phiên bản này dành cho những anh chị thích cá nhân hóa cái chiếc xe hơn. Về trái tim của cái chiếc xe này thì đã được thay đổi động cơ mới, vẫn là dung tích 2.0 lít nhưng nó được thay đổi công nghệ nó gọi là Smart Trim. Thì đối với động cơ Smart Trim sẽ cho cái xe mình êm hơn nhiều so với lại cái xe mẫu cũ. Rồi. Bây giờ mình sẽ đi tổng quan bên hông. Về phần mâm thì đây là cái chiếc xe có mâm 17 inch, do phiên bản này là phiên bản tiêu chuẩn thì mình sẽ còn có mâm 18 inch, mâm 19 inch. Đó, ở những cái phiên bản cao hơn. Và một cái hay nữa là tất cả các chiếc xe, tất cả phiên bản của Tucson đều có trang bị cảm biến áp suất lớp rồi. Mình không phải tốn tiền mua món này nữa. Bên hông xe nó sẽ có nhiều cái đường gân dập nổi đây. Đây rất là nhiều đường gân dập nổi. Một cái hay của Tucson đó là cái tấm ốp ở dưới cánh cửa này sẽ giúp cho mình đi lên đi xuống không bị dơ chân. Khi mà nó ốp vào thì nó sẽ che luôn cái phần đây đi các bạn. Thì mình có đứng dựa vào đây nè, mình sẽ không bị dơ cái phần quần.
Đó là một cái rất là hay dành cho những cái thiết kế thời điểm bây giờ. Còn thời gian trước á thì nó sẽ giật lên như vậy, thì mình chạy chiếc xe nó bị bám bùn ở phần này nè, thì mình đứng gần cái chiếc xe là cái phần quần mình dơ hết. Rồi kiến của xe là hiện tại là cái chiếc xe này chưa dán kính, thì cái kính nó là hai màu, kính sau đã là màu tối rồi. Về phần đuôi xe, nó là một sự thay đổi rất là lớn, đúng không ạ? Thay đổi hoàn toàn luôn. Và với cái dãy đèn led ngang này thì chúng ta liên tưởng đến những hãng xe nào ạ? Porsche hay là Audi? Rồi, nói chung là cái cụm đèn này thì Khanh chưa thấy anh em nào chê hết. Về tiêu hao nhiên liệu của động cơ Smart Trim mới thì Khanh xin phép chia sẻ. Đối với nhà sản xuất công bố ra là mình đi đường trường thì 6.5 lít, còn mình đi đường đô thị thì khoảng 11 lít cho cái xác xe này, còn đi đường hỗn hợp là 8.1 lít. Còn cụ thể tiêu hao nhiên liệu thực tế như thế nào thì phải đợi trải nghiệm, tại vì cái chiếc xe này mới hoàn toàn, thì chính bản thân Khanh cũng chưa chạy, thành ra cũng không có phán bậy trên cái tiêu hao nhiên liệu này. Rồi về logo ở phía sau, đây cái logo của mình đó là đợt này á nó ẩn vào trong chứ nó không có nổi lên nữa. Rồi nó thiết kế dạng giống như kiểu 3D á các bạn, ẩn vào trong nha. Rồi đây Khanh mở cái logo đi, đó rất là đẹp. Đây rồi cái cần gạt mưa đợt này á, nó không có thiết kế ngay chỗ logo này nữa mà nó giấu ở phía trong. Đây là cái cần gạt mưa nè, rồi nó sẽ gạt qua đây, nhìn cái chiếc xe trong khí động học hơn và nó sẽ thẩm mỹ hơn rất là nhiều. Đây là xe phiên bản tiêu chuẩn, vẫn có đầy đủ những tính năng camera rear, cảm biến có đầy đủ cho mình luôn. Đối với những phiên bản cao hơn thì nó sẽ có thêm cảm biến góc ở ngay đầu xe, thì đây là cái phiên bản tiêu chuẩn thôi. Còn việc nâng cấp lên cảm biến góc hoặc là hệ thống camera 360 độ trên cái chiếc xe Tucson này hoàn toàn dễ dàng, và bằng rất là nhiều cái option, bằng rất là nhiều cái sự lựa chọn, mình có thể nâng cấp dễ dàng hơn. Màn hình Android hoặc là giữ nguyên màn hình góc, nâng cấp lên camera 360 độ. Đây là phiên bản tiêu chuẩn, thành ra cốp của nó là cốp cơ. Rồi, đối với anh chị thích về cốp điện, Khanh vẫn đáp ứng được nhu cầu của mình. Cốp điện cho cái chiếc xe phiên bản tiêu chuẩn này, mình sẽ dễ dàng cá nhân hóa hơn. Những cái option mà Khanh gợi ý cho mình khi mà nâng cấp lên không làm tăng quá giá trị của chiếc xe Tucson phiên bản tiêu chuẩn này lên thành cái phiên bản đặc biệt, thì Khanh mới chia sẻ là mình nâng cấp lên. Còn nếu anh chị em mua phiên bản tiêu chuẩn này mà nâng cấp lên cao tiền hơn phiên bản đặc biệt thì Khanh không tư vấn cho mình đâu. Rồi, một sự thay đổi ở phần cốp sau đó là cái phần diện tích khoang hành lý nè. Diện tích khoang hành lý nó cũng rộng hơn. Và cái xe của mình vẫn giữ cái thiết kế cũ, đó là 5 mâm giống nhau. Một trong những cái thiết kế rất là thích, và chính bản thân Khanh cũng thích 5 mâm giống nhau, tại vì mình sẽ làm biến được, và khi mà thay xuống á, thì mình sẽ không gọi là không bị xấu xe. Nhưng mà anh em nhớ lưu ý là khi mà đổi cái phần bánh xe mà bị xẹp vào phía trong á, thì nhớ đi giá nha, chứ đừng có để quên rồi vài bữa nữa bị lủng nữa thì mất công là không có bánh nào thay. Một cái mà Khanh muốn giới thiệu với cả nhà, không biết cả nhà có nhìn thấy không, cái phần lưng ghế của hàng ghế sau thời điểm này nhìn nó là trong cái phần lưng nó ngã sâu hơn như kiểu Santa Fe luôn á. Thì lát nữa Khanh sẽ vào trong thì mình sẽ tìm hiểu xem cái phần lưng ghế này như thế nào nha. Rồi cái cụm đèn nó rất là đẹp đó, nhà mình thấy không ạ? Chạy ban đêm thì sẽ rất là ấn tượng luôn á. Đối với vị trí ngồi hàng ghế sau, cái chiếc Tucson phiên bản mới 2022 này, nó là sự cải tiến hoàn toàn về cái tư thế ngồi. Cái tư thế ngồi Khanh chia sẻ như sau. Cái xe mẫu cũ á, cái phần lưng ghế nó không có ngã sâu đến như vậy đâu, nó ngã cỡ này thôi. Thì cái chiếc xe cũ nó đã là ngã sâu nhất trong phân khúc, ngã sâu hơn cả CS5 rồi. Những cái chiếc xe khác cái phần lưng ghế nó đứng. Rồi, đối với phiên bản này, cái phần lưng ghế của mình ngã sâu hơn nữa. Thì như vậy khi mà nhà mình đi ban đêm, mình đối với phiên bản cao hơn mình sẽ nhìn được cái cửa sổ trời dễ dàng hơn, đúng không ạ? Còn nếu mà mình đi những chuyến đi dài thì mình sẽ dễ dàng, thoải mái, cái tư thế mình ngồi sẽ không bị mệt. Ngoài ra cái tay tựa nó vẫn có nè. Đó. Khi mà ngồi như vậy, những cái chuyến đi dài sẽ giúp cho mình thoải mái hơn, và mình có thể dễ dàng làm ăn, cũng giống như dễ dàng suy nghĩ ra những cái định hướng để kiếm ra nhiều tiền hơn.
Tuy cái chiếc xe nó gọi là tiêu sản nhưng nhà mình quên là nó sẽ giúp cho mình tạo ra tài sản. Về tiện ích của hàng ghế sau thì cái chiếc xe của mình nó sẽ có cửa gió hàng ghế sau, rồi những cái hộc để đồ, những cái chai nước. Đây là cái phiên bản tiêu chuẩn, thành ra nó sẽ không có những cái hệ thống loa cao cấp để mình giải trí. Nhưng mà cái loa này thì nghe vẫn ở mức độ chấp nhận được, chứ không đến nỗi mà quá tệ đâu các bạn. Cái kiến của sau của mình giống như hồi nãy Khanh chia sẻ đó, là cái kiến này nó là màu tối. Thì khi mà nó màu tối thì mình nhìn phía trong ra, cái ánh mắt mình sẽ dễ chịu hơn rất là nhiều. Rồi. Còn cái khoảng cách mà Khanh đang ngồi, Khanh cao 1m73, thì khoảng cách đang ngồi nè, so với cái ghế phía trước, Khanh để nguyên không có điều chỉnh gì hết. Tại vì Khanh mới vừa ngồi ghế lái, thì cái khoảng cách để chân nó còn rất là xa. Còn khoảng trần nè, do đây là cái chiếc xe tiêu chuẩn, nó không có cửa sổ trời, thành ra cái khoảng trần nó còn rất là cao. Rồi không biết là chạy trời mưa cái trần có nghe lợp cọp hay không, thì phải đợi đánh giá thêm là khi chạy trời mưa. Đây là cái sản phẩm mới vừa về đại lý, cũng chưa nói gì lên được. Đối với cái ghế của mình được thiết kế mới hoàn toàn, thì nhà mình thấy cái form ghế nó ôm hơn rất là nhiều, và kết hợp với các cái họa tiết nhôm. Đây, các họa tiết nhôm nè, thì cái này nó giả nhôm thôi, tức là phần nhựa giả nhôm, nhưng làm cho cái ghế của mình trông nó sang hơn rất là nhiều. Rồi cái phần da ghế á, thì nó cũng là dạng thông hơi, mình đi ngồi sẽ mát lưng ghế hơn. Nhưng đối với những cái phiên bản cao hơn thì mình sẽ có cái tính năng là sấy ghế và thông hơi ghế, sẽ giúp cho mình đi những chuyến đi dài thoải mái. Đối với phiên bản tiêu chuẩn này, nó chỉ có ghế là chỉnh điện thôi. Nhà mình muốn nâng cấp lên cái tính năng sấy ghế, thông hơi ghế trên cái phiên bản tiêu chuẩn này, hoàn toàn có thể đáp ứng được. Xe mình về hệ thống an toàn thì nó sẽ có là 6 túi khí, cân bằng điện tử, khởi hành ngang dốc, phân phối lực phanh điện tử, kiểm soát lực kéo, vân vân. Đầy đủ hết để đáp ứng cho một nhu cầu sử dụng hàng ngày của một anh chị em nào mới tập lái, cũng giống như cái tay lái yếu, thì mình có thể dễ dàng kiểm soát các chiếc xe. Giới thiệu với cả nhà, đây là cái phần táp lô nội thất của chiếc xe Hyundai Tucson phiên bản mới hoàn toàn. Đối với phiên bản tiêu chuẩn và phiên bản đặc biệt thì vẫn xài dạng cần số, không có xài dạng cần số điện tử nha. Phiên bản 1.6 turbo, phiên bản dầu thì sẽ sử dụng cần số dạng nút bấm, thì cái chiếc xe của mình sẽ trông sang hẳn hơn. Rồi bây giờ Khanh sẽ chia sẻ với mình về cái vô lăng. Cái vô lăng được thiết kế hoàn toàn mới. Thì cái phong cách thiết kế này nhà mình không biết là có gặp ở những cái xe nào rồi, comment phía dưới giúp dùm Khanh nha. Thì còn về phía Khanh á, thì đã thấy được ở thiết kế của Audi, đã thấy được thiết kế của Land Rover về cái vô lăng có cái phần tay nắm này. Đó. Rồi, vô lăng của mình là vô lăng bọc da, có đầy đủ những cụm phím điều khiển âm thanh, ga tự động cruise control, bên trái và bên phải có đầy đủ, không thiếu một tính năng gì hết. Về những tính năng khác hỗ trợ là hệ thống đèn tự động. Đây, hệ thống đèn tự động mình chỉ cần để auto thôi. Và cái cần chỉnh đèn này nó được thiết kế lại, nhìn những cái họa tiết hoa văn này trong cái chiếc xe của mình rất là đẹp và rất là xịn luôn. Đó. Đây, các bạn nhìn cái họa tiết hoa văn nè, đó, nó giống như những cái phím đàn piano vậy á, nó là nhựa đen bóng nha, nhìn rất là đẹp. Rồi. Đối với cụm đồng hồ trung tâm, phiên bản tiêu chuẩn xài đồng hồ cơ, còn phiên bản đặc biệt, phiên bản cao cấp, phiên bản dầu thì sẽ xài đồng hồ dạng điện tử. Thì cái này nhìn vào trực quan thôi. Nếu mà anh em mà có thích về cái đồng hồ điện tử thì mua hẳn các phiên bản cao khác, đừng mua phiên bản tiêu chuẩn này nha. Tại vì mình sẽ nâng cấp lên nó sẽ phí hơn rất là nhiều. Về phần màn hình trung tâm thì đầu tiên Khanh muốn chia sẻ với mình vẫn là cái chiếc camera xoay theo góc lái. Khi mà mình đánh lái qua trái nó sẽ xoay qua trái, đánh lái qua phải xoay qua phải. Đây là cụm cảm biến góc của xe. Nếu mà mình có lái những cái phiên bản cao hơn thì nó sẽ có cảm biến góc phía trước, còn cái này nó chỉ có cảm biến góc phía sau thôi. Về các tính năng khác, xe mình sẽ có kết nối Android Auto và Apple CarPlay. Và đối với những anh chị mua xe tại chỗ Khanh sẽ có những cái đặc quyền. Đặc quyền đó là xem YouTube khi chạy. Đây, Khanh ví dụ nha. Đối với tính năng xem YouTube khi chạy, nó là một cái rất là hay và rất là hữu hiệu tại thị trường Việt Nam. Khanh dùng riêng là tại thị trường Việt Nam nha. Nhưng về khuyến khích của hãng thì không hãng nào khuyến khích là cái việc mà vừa xem vừa chạy hết. Rồi, về phần bản đồ Google Maps thì Khanh cũng chia sẻ rất là nhiều rồi. Cái bản đồ Google Maps mình sẽ ra lệnh bằng giọng nói tiếng Việt, có nghĩa là mình muốn đi đâu mình chỉ cần bấm vào cái mic ở đây là mình
nói về cái địa phương cũng giống như cái địa điểm, địa chỉ mà mình muốn đi, thì tự động bản đồ Google Maps nó sẽ dẫn cho mình đi. Và mình biết được đường kẹt xe hay không kẹt xe bằng những cái hiển thị màu sắc. Đây, những cái hiển thị màu sắc nè, sẽ giúp cho mình là biết được là đường có kẹt hay không kẹt để mình tránh những đường khác, tại vì lái ô tô không thể nào leo lề được. Ngoài ra bản đồ Google Maps sẽ giúp cho mình không đi vào những đường cấm giờ, không đi vào những đường cấm ô tô. Đó là những cái tính năng rất là hay khi mà mình sử dụng bản đồ Google Maps đi vào những con đường mà mình không thường xuyên đi. Mình sẽ bị những cái bảng cấm giờ, mình sẽ bị những cái bảng cấm ô tô. Đó, rất là dễ bị đúng không ạ? Rồi, bây giờ mình đi xuống phía dưới là cụm điều hòa. Đây là điều hòa tự động 2 vùng độc lập. Đây, mỗi bên điều chỉnh mỗi nhiệt độ khác nhau. Mình tắt chữ sinh đi thì nó sẽ nhiệt độ hai bên khác nhau. Rồi, đối với cái xe Tucson phiên bản mới, cái này một tính năng rất là hay. Diffuse. Đây là một cái tính năng sẽ giúp khi mà mình đi vào những cái khu vực mà nóng oi bức thì mình bấm chữ Diffuse này. Đó, thì nó sẽ chuyển hướng gió ngay chân và ngay người, sẽ giúp cho mình điều chỉnh cái hướng gió tối ưu hơn rất là nhiều. Xe mình đã có tính năng sấy gương thì mình chỉ cần bấm rear này thì nó sẽ sấy kính sau và sấy gương hậu cho mình luôn. Rồi, đối với những cái phiên bản cao thì mình sẽ có thêm là sạc không dây. Sạc không dây ở phía dưới đây, đây là phiên bản tiêu chuẩn thì nó không có. Rồi, xe mình vẫn giữ nguyên những cái tính năng hay cũ của xe phiên bản trước, đó là chế độ Drive Mode thì mình sẽ có 3 chế độ Drive Mode là Sport, Normal và Eco. Rồi tính năng hỗ trợ đổ đèo. Rồi Auto Hold, tức là Auto Hold là giữ phanh khi đậu đèn đỏ, phanh tay điện tử, và cái hình camera này là để cho các bạn lái xe và quan sát cái camera phía sau. Đó, khi mà bấm vào thì cái phần camera phía sau nó sẽ hiện lên. Đây, Khanh bấm nè. Nhà mình thấy không ạ? Bấm vào này đang chạy, mình có thể coi ở phía sau, coi ông ở phía sau chạy xe gì, bóp kèn, có bóp kèn mình, biển số ra sao. Rồi, cái chế độ Drive Mode và Auto Hold thì khi mà mình bấm vào á, đây Drive Mode thì mình sẽ đổi các nhiều chế độ đây. Rồi, chế độ hỗ trợ đổ đèo nè, đó, hỗ trợ đổ đèo. Rồi, Auto Hold của mình. Đó. Sau khi đã tìm hiểu xong những tính năng cũng giống như những cái hay của xe Tucson 2022, nhà mình cảm thấy cái chiếc xe này có hợp lý không ạ? Hợp lý, vui làm cho Khanh xin một cuộc gọi qua số hotline 0788 555 444. Bên Khanh sẽ gửi đến cho nhà mình những cái chương trình mua qua ngân hàng, cũng giống như thủ tục mua tiền mặt, thời gian nhận xe và các chương trình ưu đãi cập nhật theo thời gian sớm nhất. Rồi, bye bye và xin hẹn gặp lại ở các video sau.